Một buổi sáng mùa xuân ở Paris, ánh bình minh tràn qua khung cửa sổ mở, dọi xuống một căn phòng còn ngổn ngang sau một đêm dài. Một người đàn ông đứng đó, áo sơ mi trắng phanh ngực, quay lưng lại ánh sáng. Anh không nhìn ra thành phố đang thức dậy, anh nhìn xuống người phụ nữ đang ngủ trên giường. Đây là Rola, bức tranh từng bị cấm cửa khỏi triển lãm lớn nhất nước Pháp. Nhưng điều khiến nó tai tiếng không phải là người phụ nữ khỏa thân, mà là một thứ nhỏ bé nằm dưới sàn nhà. Chiếc giường lớn phủ ga trắng giờ đã nhầu nhĩ. Trên đó một thiếu nữ nằm ngủ, thân thể buông lơi, một cánh tay vắt lên đầu, gương mặt bình thản như chưa từng vướng bận điều gì. Ánh sáng ban mai đổ lên làn da cô, biến cô thành trung tâm rực rỡ nhất của bức tranh. Người đàn ông thì ngược lại, đứng trong bóng lược sáng, gương mặt nửa khuất. Giữa hai người là một khoảng lặng lớn. Một người sắp bước vào ngày mới, một người sắp rời khỏi cuộc đời. Bức tranh này do họa sĩ người Pháp Henri Gervais vẽ khi ông mới 25 tuổi. Ông lấy cảm hứng từ một bài thơ dài mang tên Rola của thi sĩ Alfred de Musset, viết năm 1833, gần nửa thế kỷ trước đó. Nhân vật chính, Jacques Rola, là con của một gia đình tư sản khá giả. Nhưng thay vì gây dựng sự nghiệp, anh chọn đốt sạch gia tài của mình chỉ trong 3 năm, sống như thể ngày mai không hề tồn tại. Rola muốn trở thành kẻ phóng đãng bậc nhất Paris, và anh đã làm được. Đến khi đồng bạc cuối cùng cạn kiệt, anh chỉ còn lại một lối thoát duy nhất, đó là kết thúc tất cả. Đêm cuối cùng ấy, anh tiêu những đồng bạc còn sót lại cho một cô gái tên Marie. Marie mới chỉ là một thiếu nữ, cô không sinh ra để bán thân, mà bị đẩy vào con đường đó để thoát khỏi cảnh nghèo đói. Trong bài thơ của Musset, chính người mẹ đã bán đi con gái mình. Hai con người ở hai đầu của sự sa ngã gặp nhau trong căn phòng này. Một kẻ đã tiêu hết mọi thứ mình có, và một người chưa bao giờ thực sự có gì. Và đây chính là khoảnh khắc Gervais chọn để vẽ. Không phải đêm tri hoan mà là buổi sáng sau đó. Rola vừa rời khỏi giường, đứng nhìn cô gái đang ngủ và chuẩn bị uống liều thuốc độc để không phải sống tiếp trong sự nhục nhã của một kẻ khánh kiệt. Điều trớ trêu, theo bài thơ, chỉ đến giây phút cuối cùng khi cái chết đã cận kề, Rola mới lần đầu tiên cảm nhận được một điều gì đó giống như tình yêu dành cho cô gái này. Nhưng khi ấy thì đã quá muộn. Đây không phải câu chuyện của một người đàn ông bị tình yêu quật ngã. Rola không bị hủy hoại bởi Marie, anh bị hủy hoại bởi chính lối sống của mình, và cô gái chỉ là đồng tiền cuối cùng mà anh tiêu. Gervais vẽ đúng cái khoảnh khắc ngay trước một lựa chọn không thể quay đầu. Khi cô gái thức dậy, căn phòng sẽ trống rỗng, còn cuộc đời cô thì vẫn cứ thế tiếp diễn, như thể chưa từng có ai ở đó. Năm 1878, Gervais mang bức tranh này đến Salon Paris, cuộc triển lãm nghệ thuật danh giá và quyền lực nhất nước Pháp. Được chọn vào Salon là con đường để một họa sĩ trẻ trở nên nổi tiếng. Nhưng ngay trước ngày mở cửa cho công chúng, một quan chức tên là Edmond Touquet đã ra lệnh gỡ bức tranh xuống. Lý do được ghi lại rất ngắn gọn, đó là vô đạo đức. Nhưng ở đây có một nghịch lý, bởi một tấm thân khỏa thân tự nó chưa bao giờ là điều cấm kỵ ở Salon. Ngay trên những bức tường đó treo đầy các nữ thần trần trụi và không ai thấy chướng mắt. Thậm chí tư thế của cô gái trong Rola gần như lặp lại một kiệt tác nổi tiếng, bức Thần vệ nữ, ra đời của Alexandre Cabanel, tác phẩm mà chính hoàng đế Napoleon đệ Tam đã mua. Và trớ trêu thay, Cabanel lại chính là người thầy đã dạy Gervais suốt 5 năm trời. Người học trò mượn lại tấm thân khỏa thân đứng đắn của thầy mình, rồi biến nó thành một thứ hoàn toàn khác. Thứ khác biệt ấy nằm ở góc dưới bên phải bức tranh, một đống quần áo phụ nữ bị vứt vội, một chiếc váy, một chiếc giày nịt tất, và quan trọng nhất, một chiếc áo nịt ngực màu đỏ đang bung mở, để lộ lớp lót trắng bên trong. Ngay cạnh đó là cây gậy trống của người đàn ông, chĩa lên đầy ẩn ý, và một chiếc mũ chóp cao lật úp. Chi tiết tinh vật nhỏ bé ấy vốn không có trong ý tưởng ban đầu. Nó được thêm vào theo lời khuyên của một người bạn của Gervais, họa sĩ Edgar Degas. Vì sao một đống quần áo lại nguy hiểm hơn cả một tấm thân trần? Bởi vì nó kể một câu chuyện. Một nữ thần trong thần thoại thì không mặc áo nịt ngực. Chiếc corset trên sàn nói thẳng với người xem rằng đây không phải nữ thần, không phải một hình mẫu lý tưởng xa vời, mà là một người phụ nữ có thật vừa mới cởi bỏ quần áo của mình trong một cuộc trao đổi có giá. Khi bức tranh bị gỡ xuống, Degas đã nói một câu để đời. Ông bảo, họ đã hiểu ra rằng cô ta là người phụ nữ biết cởi quần áo. Đó chính là điều xã hội thời ấy không thể chấp nhận, không phải sự trần trụi mà là sự thật. Rola không xuất hiện một cách đơn độc. Vào những năm ấy, cả một thế hệ nghệ sĩ Paris đang giằng co với cùng một câu hỏi:
đó là hội họa được phép nói ra bao nhiêu sự thật. Trước đó, Edouard Manet đã gây chấn động với bức Olympia, vẽ một kỹ nữ nhìn thẳng vào người xem, không chút hổ thẹn. Rồi đến bức Nana cũng bị Salon từ chối. Nhà văn Émile Zola thì đưa những cô gái điếm của Paris lên làm nhân vật chính trong tiểu thuyết. Nghệ thuật Hàn Lâm muốn một cái đẹp được lý tưởng hóa, còn một thế hệ mới lại muốn vẽ thành phố đúng như nó đang sống. Rolla đứng ngay trên làn danh đó. Bị đuổi khỏi Salon, lẽ ra sự nghiệp của Gervais có thể tan vỡ. Nhưng điều ngược lại đã xảy ra. Anh mang bức tranh đến trưng bày tại phòng tranh của một nhà buôn nghệ thuật trên một con phố sang trọng, và đám đông kéo đến. Suốt nhiều tuần liền, người ta chen nhau để được tận mắt nhìn bức tranh bị cấm. Báo chí viết về nó không ngớt. Vụ tai tiếng đã biến Rolla thành một trong những bức tranh được bàn tán nhiều nhất Paris. Lệnh cấm, thay vì giết chết bức tranh, lại khiến nó trở nên bất tử. Danh tiếng ấy kéo dài đến tận ngày nay. Bức Rolla gốc khổ lớn cao hơn 1m7 hiện được lưu giữ tại Bảo tàng Mỹ thuật thành phố Bordeaux. Bản thân Gervais, để chiều lòng những người hâm mộ muốn sở hữu một phần của vụ tai tiếng, đã vẽ thêm một phiên bản nhỏ hơn. Năm 2016, chính phiên bản ấy được bán đấu giá tại nhà Sotheby's với giá gần 1.400.000 bảng Anh. Đó là một kỷ lục cho họa sĩ và cao gấp nhiều lần mức định giá ban đầu. Nhìn lại, Rolla là bức tranh về hai sự sụp đổ. Sự sụp đổ của một con người đã tiêu xài hết cả cuộc đời mình, và sự sụp đổ của một ranh giới. Cái ranh giới từng ngăn nghệ thuật nói ra sự thật về những con người bị xã hội chối bỏ. Người đàn ông trong tranh chọn cái chết để trốn khỏi sự thật về chính mình. Còn Gervais thì làm điều ngược lại. Anh đập sự thật ấy lên khung vẽ giữa ban ngày và bắt cả Paris phải nhìn. Và có lẽ đó mới là điều nguy hiểm nhất mà một bức tranh có thể làm.